Chào mừng các bạn đến với kênh Nhân sinh quan. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề sâu sắc và thiết thực, ba độc tham, sân, si, nguồn gốc của mọi đau khổ, học cách diệt trừ để sống an nhiên. Trong cuộc sống, ai trong chúng ta cũng từng trải qua những cảm xúc tiêu cực này, và đôi khi chúng ta không nhận ra rằng chính những điều này là nguồn gốc của mọi đau khổ. Tham lam, giận dữ và vô minh không chỉ làm rối loạn tâm hồn mà còn khiến chúng ta xa rời những giá trị chân thật của cuộc sống. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu cách nhận diện và vượt qua những ba độc này để từng bước hướng đến sự an nhiên và bình yên trong tâm hồn. Chúng ta sẽ khám phá những phương pháp và bài học quý giá để sống một cuộc đời trọn vẹn hơn, tự do khỏi những ràng buộc nội tâm. Hãy cùng bắt đầu hành trình này. Ba độc tham, sân, si, nguồn gốc của mọi đau khổ, học cách diệt trừ để sống an nhiên. Cuộc đời là một hành trình không ngừng nghỉ trước được những vui buồn, hối hận và khổ đau. Tuy nhiên, khi nhìn sâu vào bản chất của mọi phiền muộn, chúng ta sẽ nhận ra một chân lý mà Đức Phật đã trải nghiệm: tham, sân và si là nguồn gốc của mọi đau khổ. Hiểu được ba độc này và học cách vượt qua chúng là bước đầu tiên để hướng đến cuộc sống an nhiên và tự tại. Tham, khao khát và vô độ. Tham là sự khao khát, mong muốn quá độ và dính mắc vào những điều mà chúng ta cho là sẽ mang lại hạnh phúc. Đó có thể là tiền bạc, quyền lực, tình cảm hay thậm chí là sự thành công. Khi lòng tham trỗi dậy, chúng ta bỏ quên bản chất vô thường của mọi điều trong cuộc sống, tạo ra sự đối diện và sâu khổ. Để nhận diện lòng tham, chúng ta hãy hỏi, điều tôi mong muốn có thật sự làm tôi hạnh phúc không? Hay nó chỉ mang lại sự lo lắng? Thay vì chạy theo những mong cầu vô tận, hãy thực hành sự biết đủ. Biết đủ là nghệ thuật biết trân trọng những gì mình đang có, từ đó không bị rơi vào vòng xoáy của dính mắc. Một doanh nhân đã dành cả cuộc đời để xây dựng sự nghiệp và tích lũy một khối tài sản khổng lồ. Mỗi khi đạt được một mục tiêu tài chính nào đó, ông lại đặt ra mục tiêu mới, lớn hơn, với hy vọng rằng khi có đủ tiền bạc, ông sẽ hạnh phúc và thoải mái. Tuy nhiên, khi nhìn lại, ông nhận ra rằng mặc dù có tất cả những thứ mà xã hội coi là thành công, ông vẫn cảm thấy thiếu thốn về mặt tinh thần và tình cảm. Ông thường xuyên cảm thấy lo lắng về việc giữ gìn tài sản, không thể tận hưởng cuộc sống vì sợ mất mát. Cuối cùng, sau một thời gian dài sống trong vòng xoáy của lòng tham, ông quyết định thay đổi cách nhìn nhận. Ông bắt đầu thực hành sự biết đủ, trân trọng những mối quan hệ gia đình và bạn bè, cũng như những khoảnh khắc bình dị trong cuộc sống. Ông nhận ra rằng hạnh phúc không đến từ việc có nhiều tiền bạc, mà là từ những trải nghiệm và mối quan hệ có ý nghĩa. Qua câu chuyện này, chúng ta có thể thấy rõ rằng lòng tham có thể dẫn đến sự đau khổ và lo lắng, và việc thực hành sự biết đủ có thể giúp chúng ta tìm thấy hạnh phúc thực sự trong cuộc sống. Sân, sự giận dữ và oán hận. Sân là lửa giận bùng cháy trong tâm hồn mỗi khi chúng ta cảm thấy bị tổn thương, bị phản bội hay không được như mong đợi. Ngôn ngữ Phật giáo so sánh sân với một ngọn lửa đánh mất lý trí, phá hủy cả ngoại cả nội. Khi chúng ta giận dữ, chúng ta có xu hướng nói những điều tổn thương người khác, làm tác hại đến chính bản thân mình. Nhận diện cơn giận là bước đầu. Hãy tự hỏi, tâm trạng này sẽ dẫn tôi đến điều gì? Tôi có thật sự muốn tác động tiêu cực này đến bản thân và người khác không? Hãy tập trung vào hướng dẫn của Hộ Thiền Nhân, thực hành lòng từ bi, thấu hiểu và tha thứ. Có một người làm việc trong một công ty. Người này đã cống hiến nhiều công sức và thời gian cho công việc và luôn mong muốn được cấp trên ghi nhận. Tuy nhiên, khi công ty quyết định thăng chức cho một đồng nghiệp khác mà không có lý do rõ ràng, người này cảm thấy bị tổn thương và phản bội. Cảm giác ghen tị và tức giận trỗi dậy mạnh mẽ, khiến họ bắt đầu suy nghĩ tiêu cực về đồng nghiệp được thăng chức. Trong cơn giận dữ, họ không chỉ nói những điều tổn thương về đồng nghiệp mà còn nói xấu về cấp trên với đồng nghiệp khác, gây ra sự chia rẽ trong mối quan hệ làm việc. Họ không còn tập trung vào công việc mà liên tục suy nghĩ về sự bất công mà mình phải chịu đựng, và điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm trạng cũng như hiệu suất làm việc. Cuối cùng, sau một thời gian dài sống trong cảm xúc tiêu cực, người này nhận ra rằng sự giận dữ không giúp họ đạt được bất cứ điều gì. Họ bắt đầu thực hành lòng từ bi và học cách tha thứ, không chỉ cho người khác mà còn cho chính mình. Qua đó, họ hiểu rằng sự oán hận chỉ làm tổn thương chính bản thân và không mang lại bất kỳ lợi ích nào. Câu chuyện này cho thấy rõ rằng sân không chỉ gây hại cho người khác mà còn hủy hoại chính tâm hồn của chúng ta, và việc kiểm soát cảm xúc giận dữ có thể giúp chúng ta sống an nhiên và hạnh phúc hơn. Si, vô minh và lầm lạc. Si được xem là độc tính nguy hiểm nhất trong ba độc, vì nó che lấp được lý trí, khiến chúng ta nhìn nhận sai lệch thực tế. Vô minh là sự hiểu nhầm, dính mắc vào những ảo tưởng, không nhận ra được bản chất vô thường và vô ngã của mọi sự vật. Trong cuộc sống hiện đại,
Si có thể biểu hiện dưới dạng sự mù quáng chạy theo danh vọng, tiền tài mà không ý thức được hậu quả. Chúng ta thường bị cuốn vào lối sống hối hả, cạnh tranh mà quên đi giá trị cốt lõi của sự bình an nội tại. Để thực hành diệt trừ si, trước tiên cần rèn luyện chánh niệm. Hãy dừng lại, quan sát và tự hỏi, điều này có thực sự quan trọng không? Có phải tôi đang bị dẫn dắt bởi những ảo tưởng không cần thiết? Một cách khác là học hỏi và mở rộng hiểu biết qua sách vở, thiền định hoặc nghe pháp thoại. Việc nhìn nhận mọi thứ bằng trí tuệ và từ bi sẽ giúp chúng ta thoát khỏi sự mù quáng và sống một cuộc đời sáng suốt. Minh là một người làm việc chăm chỉ và có tham vọng lớn trong sự nghiệp. Anh ta luôn theo đuổi những gì mà xã hội coi là thành công, có một công việc tốt, một chiếc xe hơi sang trọng và một căn hộ đắt tiền. Minh tin rằng những điều này sẽ mang lại cho anh hạnh phúc và sự thỏa mãn trong cuộc sống. Trong suốt nhiều năm, Minh không ngừng làm việc, thường xuyên tăng ca và từ chối tham gia các hoạt động xã hội hay gia đình. Anh ta lờ đi những cảnh báo từ bạn bè và người thân rằng mình đang bỏ lỡ những khoảnh khắc quan trọng trong cuộc sống. Mình nghĩ rằng chỉ cần có đủ tiền và danh vọng, anh sẽ hạnh phúc. Anh không nhận ra rằng sự lầm lạc trong suy nghĩ của mình đang khiến anh ngày càng xa rời những giá trị thực sự trong cuộc sống. Một ngày, sau khi hoàn thành một dự án lớn và nhận được sự khen ngợi từ cấp trên, mình quyết định tổ chức một bữa tiệc lớn để ăn mừng. Tuy nhiên, khi nhìn xung quanh, anh nhận ra rằng những người tham gia bữa tiệc chủ yếu là đồng nghiệp và không có ai trong số những người bạn thân hay người thân yêu. Cảm giác cô đơn và trống rỗng bất ngờ ập đến, khiến anh phải suy nghĩ lại về lựa chọn của mình. Tại bữa tiệc, một người bạn cũ đến tham dự và bắt đầu trò chuyện với Minh. Anh ta hỏi Minh về cuộc sống và hạnh phúc. Minh bỗng nhận ra rằng mặc dù có rất nhiều thành công về mặt vật chất, anh đã bỏ qua những mối quan hệ và trải nghiệm quý giá. Anh bắt đầu hiểu rằng sự theo đuổi mù quáng của mình đối với danh vọng và tiền tài đã khiến anh lầm lạc và không nhận ra rằng hạnh phúc thực sự đến từ những khoảnh khắc giản dị bên gia đình và bạn bè. Câu chuyện của Minh minh họa rõ ràng về si, vô minh trong cuộc sống hiện đại, khi chúng ta dễ dàng bị cuốn vào những giá trị sai lệch và lầm tưởng rằng thành công vật chất là chìa khóa cho hạnh phúc. Nhận thức về sự vô minh giúp Minh bắt đầu thay đổi cuộc sống của mình, tìm kiếm những giá trị cốt lõi và trải nghiệm cuộc sống một cách trọn vẹn hơn. Thực hành để loại bỏ ba độc trong đời sống hiện nay. Đối với tham, hãy dành thời gian thực hành lòng biết ơn mỗi ngày. Ghi chép lại những điều mà bạn cảm thấy trân trọng trong cuộc sống. Thực hành chia sẻ và giúp đỡ người khác để giảm đi sự ích kỷ và lòng tham cá nhân. Đối với sân, khi tức giận, hãy thực hành hít thở sâu và đếm từ 1 đến 10. Nếu cần, hãy bước ra khỏi tình huống để lấy lại bình tĩnh. Thực hành tha thứ, không chỉ cho người khác mà còn cho chính bản thân mình. Đối với si, tham gia vào các khóa học về thiền hoặc chánh niệm, tìm hiểu thêm về giáo lý Phật giáo để mở rộng trí tuệ. Đừng ngại tìm kiếm sự hướng dẫn từ các bậc thầy tâm linh để có cái nhìn sáng suốt hơn về cuộc sống. Chúng ta hãy nhìn nhận ba độc tham, sân, si không chỉ là những trở ngại mà còn là những bài học quý giá trên hành trình trưởng thành của mỗi người. Mỗi lần vượt qua một trong những trở ngại này, chúng ta không chỉ tiến gần hơn đến sự an nhiên mà còn tìm thấy con đường giải thoát cho chính mình. Hãy bắt đầu hành trình này ngay hôm nay và cùng nhau khám phá những giá trị sâu sắc của cuộc sống. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Nhân Sinh Quan Thật Hay để cùng lan tỏa những thông điệp tích cực đến với mọi người xung quanh. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung ý nghĩa trong tương lai.